Nếu nhìn lại toàn bộ lịch sử chiến tranh, chúng ta sẽ thấy một quy luật rất rõ. Con người luôn tìm cách đứng cao hơn đối thủ. Khi chưa có súng, người ta leo lên đồi. Khi có thành lũy, người ta xây tháp canh. Và khi con người học được cách bay, thì bầu trời lập tức trở thành một mặt trận mới. Máy bay ném bom không sinh ra từ trí tưởng tượng lãng mạn nào đó, mà sinh ra từ sự bế tắc của chiến tranh dưới mặt đất. Khi bộ binh sa lầy trong chiến hào, khi pháo binh bắn mãi không phá được phòng tuyến, thì câu hỏi đã xuất hiện, nếu đánh từ trên đầu đối phương thì sao? Và từ khi ấy, chiến tranh bước sang một kỷ nguyên hoàn toàn khác. Những chiếc máy bay đầu tiên đã xuất hiện thế kỷ 20 thực chất không được sinh ra để đánh nhau. Chúng yếu, chậm, rung lắc dữ dội và cực kỳ nguy hiểm cho chính người lái. Bay được lên trời đã là một kỳ tích, chứ chưa nói đến chuyện phải mang theo vũ khí. Trong giai đoạn này, quân đội nhìn máy bay như một cỗ máy hỗ trợ thuần túy. Phi công bay lên cao để nhìn xuống chiến trường, quan sát vị trí quân địch, xác định trận địa pháo và báo cáo về phía sau. Máy bay lúc đó giống như đôi mắt trên không, chứ hoàn toàn chưa phải là nắm đấm. Nhưng chiến tranh có một đặc điểm rất tàn nhẫn, hễ có phương tiện mới xuất hiện thì sớm hay muộn nó cũng bị biến thành vũ khí. Và bước ngoặt của máy bay không đến từ những phòng thí nghiệm, nơi các kỹ sư ngồi vẽ bản thiết kế, mà đến từ sự liều lĩnh rất bản năng của con người giữa chiến trường. Trong khói súng, bùn đất và tiếng đạn rít, có những phi công bắt đầu nghĩ khác, và họ nghĩ về ý tưởng của một máy bay ném bom. Họ không còn chỉ bay lên để quan sát rồi quay về an toàn. Họ sản sinh ra một câu hỏi, thậm chí có phần ngây thơ xuất hiện trong đầu. Nếu mình mang theo một quả bom rồi thả nó xuống đầu đối phương thì chuyện gì sẽ xảy ra? Không ai ra lệnh, không có học thuyết, cũng chẳng có giáo trình nào dạy điều đó. Đó đơn thuần là phản xạ của con người trước cơ hội mới để giành lợi thế sống còn. Thời điểm ấy, mọi thứ đều thô sơ đến mức khó tin, và quả bom đầu tiên của máy bay ném bom thì được ném bằng tay. Không có giá treo bom dưới cánh, không có nút bấm ở trong buồng lái, không có kính ngắm hay là thiết bị tính toán quỹ đạo. Phi công phải mở cửa buồng lái, nơi gió tạt thẳng vào mặt, tiếng động cơ gầm rú bên tai. Họ cầm quả bom bằng tay, canh chừng bên dưới bằng mắt thường, rồi thả hoặc ném nó theo cảm giác. Bom rơi trong sự may rủi nhiều hơn là tính toán. Có quả trúng mục tiêu, có quả rơi xuống đồng không mông quạnh, có quả nổ lệch hàng chục mét. Hiệu quả quân sự ban đầu rất thấp, sức công phá cũng hạn chế, không thể thay đổi cục diện chiến trường ngay lập tức. Nhưng điều quan trọng không nằm ở kết quả tức thời, mà nằm ở ý nghĩa của khoảnh khắc ấy. Lần đầu tiên trong lịch sử, con người không còn chỉ đánh nhau trên mặt đất hay trên mặt biển, mà bắt đầu tấn công đối phương từ một chiều không gian hoàn toàn mới. Đó là bầu trời. Đó là khoảnh khắc chiến tranh vượt khỏi giới hạn truyền thống của chiến hào, pháo đài và tường thành. Những quả bom ném bằng tay ấy, dù thô sơ và thiếu chính xác, đã mở ra một cánh cửa không thể khép lại. Từ khi đó, bầu trời không còn là nơi trục lập nữa, mà trở thành một phần của chiến trường. Quan trọng hơn cả, quân đội các nước bắt đầu nhận ra một sự thật mang tính chiến lược và không thể đảo ngược. Trên mặt đất, người ta có thể đào hào sâu hơn, xây lũy dày hơn, dựng tường cao hơn và giăng thêm dây thép gai. Nhưng với bầu trời thì không. Không thể đào hào trên không trung, không thể dựng lũy che kín đầu và cũng không có cách nào phong tỏa hoàn toàn không gian phía trên. Khi con người đã bay được thì mọi phòng tuyến dưới đất đều trở nên không còn tuyệt đối an toàn. Chính nhận thức ấy chứ không phải sức nổ của những quả bom đầu tiên mới là mồi lửa thực sự khai sinh ra máy bay ném bom và toàn bộ kỷ nguyên chiến tranh từ trên không sau này. Và khi thế giới bước vào những cuộc chiến tranh thì máy bay bị ép phải trở thành máy bay ném bom. Thế chiến thứ nhất là cuộc chiến của sự bế tắc. Hai bên đào chiến hào đối diện nhau, kéo dài hàng trăm cây số. Bộ binh xung phong thì chết hàng loạt vì súng máy. Pháo binh bắn suốt ngày đêm nhưng vẫn không thể phá hủy hoàn toàn phòng tuyến. Trong bối cảnh đó, quân đội buộc phải tìm cách đánh vòng, đánh sâu về phía sau lưng đối phương. Máy bay được giao nhiệm vụ mới, ném bom kho đạn, phá đường sắt, đánh vào hệ thống tiếp tế. Những chiếc máy bay lúc này vẫn rất thô sơ, bay thấp và dễ bị bắn rơi. Nhưng chúng đã chứng minh được một điều, chiến tranh không chỉ được quyết định ở tuyến đầu, hậu phương, công nghiệp và tiếp tế bắt đầu trở thành mục tiêu hợp pháp của chiến tranh. Sau Thế chiến thứ nhất, các tướng lĩnh và các nhà chiến lược ngồi lại suy nghĩ một cách lạnh lùng. Họ nhận ra rằng không nhất thiết phải tiêu diệt từng người lính để thắng trong một cuộc chiến. Chỉ cần phá hủy nhà máy, cắt điện, phá cầu đường và làm tê liệt nền kinh tế thì quân đội đối phương tự khắc sẽ sụp đổ. Từ đó học thuyết ném bom chiến lược ra đời. Muốn thực hiện học thuyết này, không thể dùng máy bay trinh sát cải tiến nữa, cần những cỗ máy được thiết kế riêng để mang bom, bay xa, bay lâu và có tổ lái chuyên nghiệp. Đây là lúc máy bay ném bom chính thức được khai sinh như một binh chủng độc lập, không còn là vai trò phụ cho lục quân. Nếu Thế chiến thứ nhất là giai đoạn thử nghiệm, thì Thế chiến thứ hai là lúc máy bay bước lên sân khấu chính. Những phi đội khổng lồ bay hàng nghìn cây số mang theo hàng tấn bom tấn công nhà máy, bến cảng và cả những thành phố đông dân. Chiến tranh từ đây không chỉ là câu chuyện giữa quân đội với quân đội mà lan thẳng vào đời sống dân thường. Khái niệm ném bom giải thảm xuất hiện với mục tiêu phá hủy toàn bộ khả năng sản xuất và làm sụp đổ tinh thần xã hội.
Máy bay ném bom trở thành biểu tượng của sức mạnh quốc gia, nhưng cũng đồng thời mở ra những tranh cãi đạo đức kéo dài đến tận ngày nay về ranh giới giữa chiến tranh và tội ác. Sau Thế chiến II, loài người bước vào một giai đoạn hoàn toàn khác của lịch sử chiến tranh, kỷ nguyên hạt nhân, nơi mà sức mạnh không còn được đo bằng số sư đoàn hay số xe tăng, mà bằng khả năng hủy diệt cả một thành phố chỉ trong vài giây. Bom nguyên tử ra đời mang theo nỗi sợ chưa từng có. Những quả bom đầu tiên không hề gọn gàng hay thông minh như vũ khí ngày nay. Chúng lớn, nặng, cấu trúc thô và đòi hỏi phương tiện mang theo đủ mạnh. Thời điểm đó, tên lửa đạn đạo vẫn đang trong giai đoạn sơ khai, độ chính xác thấp, tầm bắn hạn chế và độ tin cậy chưa đủ để gánh vác thứ vũ khí mang tính sống còn như bom hạt nhân. Vì vậy nên máy bay ném bom đã trở thành phương tiện gần như là duy nhất có thể sử dụng. Chính từ đây, số phận của máy bay ném bom rẽ sang một con đường hoàn toàn mới. Nó không còn đơn thuần là công cụ hỗ trợ chiến trường hay vũ khí tấn công hậu phương như trong Thế chiến thứ hai. Máy bay ném bom bước lên một tầm cao khác, vũ khí chiến lược mang tính quyết định sự tồn vong của quốc gia. Các cường quốc bắt đầu thiết kế những chiếc máy bay có tầm bay liên lục địa, có khả năng mang bom hạt nhân xuyên qua không phận đối phương, bay cao hơn, xa hơn, sống sót tốt hơn trước phòng không. Lúc này mỗi chiếc máy bay ném bom không chỉ đại diện cho sức mạnh quân sự mà còn đại diện cho ý chí chính trị và vị thế toàn cầu của quốc gia sở hữu nó. Điều đặc biệt nằm ở chỗ, trong kỷ nguyên hạt nhân, máy bay ném bom không cần phải thả bom để phát huy tác dụng. Chỉ cần nó tồn tại trong biên chế, chỉ cần nó có thể cất cánh bất kỳ lúc nào là đủ để buộc đối phương phải tính toán. Mỗi lần một phi đội máy bay ném bom xuất kích huấn luyện, bay tuần tra hay đặt mình trong tình trạng trực chiến, đó là một thông điệp gửi tới thế giới. Nếu chiến tranh nổ ra, hậu phương sẽ vượt xa mọi giới hạn thông thường. Từ đây máy bay ném bom trở thành trụ cột của học thuyết răn đe, nơi sức mạnh nằm ở khả năng không bao giờ được sử dụng, nhưng luôn khiến đối phương phải sống trong trạng thái dè chừng ở mức độ tận thế. Bước sang thời hiện đại, cách sử dụng máy bay ném bom lại thay đổi. Ném bom giải thảm dần bị loại bỏ vì quá tốn kém và gây hậu quả nhân đạo nghiêm trọng. Thay vào đó là bom dẫn đường, tên lửa hành trình và những đòn chính xác cao. Một mục tiêu quan trọng có thể bị loại bỏ chỉ bằng một quả bom duy nhất. Máy bay ném bom ngày nay giống như một nền tảng mang vũ khí và trung tâm chỉ huy trên không, hơn là một cỗ máy chỉ để thả bom. Từ hình ảnh một phi công ném bom bằng tay đến những cỗ máy tàng hình mang theo vũ khí chiến lược, máy bay ném bom phản ánh rất rõ bản chất của chiến tranh hiện đại. Đó là mong muốn đánh từ xa hơn, nhanh hơn, ít tổn thất hơn cho mình. Công nghệ không tự sinh ra từ bạo lực, nhưng chiến tranh luôn đẩy công nghệ đi đến giới hạn cực đoan nhất, và máy bay ném bom chính là minh chứng rõ ràng cho điều này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.